Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại với series video clip test ở trong trò chơi game Warpath. Và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng đi tìm câu trả lời cho câu hỏi là cái kỹ năng giảm sát thương kỹ năng sĩ quan hoạt động như thế nào cho các căn cứ của chúng ta. Để từ cái bài kiểm thử này chúng ta sẽ có những cái kết luận chính xác nhất về các sĩ quan tốt nhất dành cho phòng thủ căn cứ. Ok. Tại sao lại có cái bài kiểm thử này? Là bởi vì mình xuất phát từ một cái câu hỏi của một bạn ở trên diễn đàn Discord của mình đã đưa ra một cái đề xuất sẽ ra sao nếu như mà những kẻ tấn công sử dụng các kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan, nhưng trong căn cứ của kẻ thù có Ivankov hoặc là chiến binh thiết giáp, và chuyện gì sẽ xảy ra về cái này. Nghe đến đây thì có vẻ là có nhiều người cảm thấy bối rối. Thì cái việc này nó liên quan gì đến nhau? Để mình giải thích qua một chút về cái kỹ năng của cô chiến binh thiết giáp và ông chú Ivankov. Thì hai cái sĩ quan này là hai cái sĩ quan có kỹ năng rất là đặc biệt. Đó chính là giảm cái sát thương từ kỹ năng của kẻ địch gây ra cho căn cứ của chúng ta. Và mình cũng đã có một cái video clip test về khả năng này rồi. Tuy nhiên là ở đây có bạn đã đặt câu hỏi là sẽ ra sao nếu như chúng ta cũng học một cái kỹ năng dành cho pháo dùng để tấn công với cái giá trị tương ứng. Ví dụ như là từ cô làng tóc đỏ. Cô làng này có kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 40%. Và sẽ ra sao nếu như kỹ năng này được dành cho các đơn vị pháo binh để học. Nhưng kẻ thù của chúng ta có ông chú Ivankov nằm ở bên trong căn cứ. Vậy thì cùng với chỉ số là 40% này nó có triệt tiêu lẫn nhau hay không? Các bạn hiểu rõ chưa? Đó. Và khi kết hợp với cả nữ chiến binh thiết giáp thì tổng lượng sát thương từ kỹ năng sĩ quan có được giảm đi 70% hay không? Hay nó chỉ lấy cái giá trị là cao nhất? Hiện tại là chúng ta có hai cái kỹ năng tăng cường kỹ năng sát thương của sĩ quan. Một là của cô nàng tóc đỏ và một là của anh chàng bác sĩ đau đớn. Đều với cái hệ số là 40% và 30% tương ứng. Bên cạnh đó chúng ta cũng có hai cái sĩ quan là ông chú Ivankov tăng cường giảm sát thương kỹ năng sĩ quan đi 40%. Và nữ chiến binh thiết giáp là giảm sát thương kỹ năng sĩ quan đi 30%. Và liệu rằng nếu như chúng ta triển khai hai anh chàng này vào trong căn cứ và kẻ địch cũng học kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan tương ứng thì hai cái giá trị này nó có triệt tiêu lẫn nhau hay không? Tức là nó có trở về giá trị sát thương gốc hay không? Và trong trường hợp nếu như mình không học hai cái kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan này thì chuyện gì nó sẽ xảy ra? Đó, mình để lại ở đây để các bạn có thể nhìn rõ hơn cái ý đồ kiểm thử của bài đề xuất này. Và đây cũng chính là nội dung chính của cái video mà mình sẽ làm cho anh em ở phần tiếp theo đây. Để giải thích rõ hơn về cái bài mà mình sẽ làm thì chúng ta sẽ có tổng cộng 40 bài kiểm thử. Bài kiểm thử đầu tiên là trong căn cứ của kẻ địch không có ông chú Ivankov cộng với nữ chiến binh thiết giáp. Và mình sẽ thực hiện hai cái bài kiểm thử. Một là thực hiện kiểm thử với những đơn vị tấn công mà không học kỹ năng nào cả. Sau đó bài kiểm thử thứ hai là mình sẽ cho cái đơn vị tấn công đó học kỹ năng tăng cường 40% sát thương kỹ năng sĩ quan của cô nàng tóc đỏ. Ở bài kiểm thử thứ ba là mình bắt đầu đưa vào căn cứ đó anh chàng là ông chú Ivankov để phòng thủ. Và chúng ta sẽ cùng xem là với khả năng giảm 40% sát thương kỹ năng sĩ quan của ông chú Ivankov thì giá trị sát thương gây ra bởi bài kiểm thử thứ ba và bài kiểm thử thứ hai nó có thay đổi hay không? Và thay đổi là bao nhiêu? Ở bài kiểm thử thứ tư là mình sẽ cho bên tấn công học thêm kỹ năng sát thương tăng cường 30% của anh chàng bác sĩ đau đớn. Và đồng thời trong căn cứ lại triển khai thêm cô làng nữ chiến binh thiết giáp để xem liệu rằng với 30% này nó có bị triệt tiêu lẫn nhau hay không. Ok, đấy, các bạn đã hiểu về cái bài toán của chúng ta ở đây chưa? Rồi bây giờ hãy cùng mình
đi đến cái phần tìm kiếm cái lời giải cho tất cả cái câu hỏi ở đây nhé. Ở đây thì mình bắt đầu thực hiện 3 bài test. Bài test thứ nhất là mình lấy một cái đơn vị là bộ binh để hứng chịu toàn bộ các sát thương từ căn cứ và đơn vị đồn trú trong căn cứ của kẻ địch. Sau đó là mình sử dụng đơn vị pháo binh, trong đó có triển khai một cái sĩ quan. Và trong bài kiểm thử thứ nhất là mình không học bất cứ một kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan nào cả để làm giá trị đối chiếu và so sánh. Ở bài kiểm thử thứ hai, mình bắt đầu cho anh chàng ngọn lửa bạch kim kia học kỹ năng tăng cường 40% sát thương kỹ năng sĩ quan và bắt đầu thực hiện tấn công lại. Thì như các bạn có thể nhìn thấy là giá trị từ kỹ năng sĩ quan nó đã tăng được từ 8.14 lên thành 11.4. Và ở bài kiểm thử thứ ba, mình đưa ông chú Ivankov vào trong căn cứ để đồn trú. Thì kết quả khá là bất ngờ. Toàn bộ những kỹ năng mình học được từ cô nàng tóc đỏ đã bị triệt tiêu bởi ông chú. Và lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra lúc này nó lại giảm về giá trị gốc ban đầu là 8.14 triệu. Ở lượt kiểm thử tiếp theo, mình tiếp tục thực hiện các bài kiểm thử tương tự. Ở đây mình lấy lại hai cái hình ảnh ở bên trước và mình thực hiện thêm một cái bài kiểm thử là cho đơn vị pháo binh kia học thêm một cái kỹ năng tăng cường 30% sát thương kỹ năng sĩ quan của bác sĩ đau đớn. Thì như các bạn có thể thấy, lượng sát thương từ kỹ năng sĩ quan đã được tăng lên thành 10,5 triệu đơn vị sát thương. Bài kiểm thử thứ tư là trong căn cứ mình bắt đầu triển khai thêm cô nàng nữ chiến binh thiết giáp. Và cũng lại có một cái kết quả khá là bất ngờ. Thì toàn bộ những kỹ năng mà mình học được từ anh chàng bác sĩ đau đớn và cô nàng tóc đỏ thì đều đã bị triệt tiêu bởi anh chàng là ông chú Ivankov cộng với lại nữ chiến binh thiết giáp. Và lượng sát thương bị giảm về giá trị gốc ban đầu là 8.14 triệu. Ok, rồi tiếp tục làm thêm các bài kiểm thử khác nữa. Ở các lượt kiểm thử trước mình thực hiện trên một đơn vị pháo. Ở bài kiểm thử tiếp theo mình thực hiện trên 2 đơn vị pháo để mô phỏng trường hợp có rất nhiều đơn vị pháo binh cùng tấn công vào căn cứ thì chuyện gì nó sẽ xảy ra. Ok. Rồi, đầu tiên vẫn là kiểm thử gốc ban đầu để lấy giá trị đối chiếu là hai cái sĩ quan này không học bất cứ một kỹ năng nào cả. Tiếp theo là mình sẽ học cho đơn vị pháo thứ nhất là 40% sát thương kỹ năng sĩ quan của cô nàng tóc đỏ. Đồng thời là triển khai vào căn cứ là anh chàng ông chú Ivankov. Thì như các bạn thấy là đối với đơn vị pháo thứ hai của mình không học bất cứ một kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan nào cả, thì lập tức sát thương từ kỹ năng sĩ quan bị giảm đi từ 10.9 xuống còn 7.79 triệu. Lượng sát thương này đúng bằng 40%, xấp xỉ. Đó. Rồi, bài kiểm thử tiếp theo là mình triển khai tiếp cô nàng nữ chiến binh thiết giáp vào. Và như các bạn nhìn thấy trên màn hình, lượng sát thương kỹ năng sĩ quan tiếp tục giảm đi của cả hai đơn vị pháo, giảm đi khá là nhiều. Và bài kiểm thử thứ tư, lần thứ hai, mình cho cái đơn vị pháo thứ hai học kỹ năng của anh chàng bác sĩ đau đớn là 30%. Vẫn tấn công vào một căn cứ có sự đồn trú của ông chú Ivankov cộng với nữ chiến binh thiết giáp. Thì như các bạn thấy là lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra bởi đơn vị pháo thứ hai tăng lên được 7.79 triệu. Và tiếp theo mình lại thực hiện kiểm thử với 3 đơn vị pháo binh để mô phỏng với trường hợp nhiều đơn vị pháo hơn nữa thì chuyện gì sẽ xảy ra. Rồi, tiếp tục là bài kiểm thử đầu tiên để lấy giá trị gốc. Và sau đó mình cho căn cứ triển khai ông chú Ivankov thì như các bạn thấy lượng sát thương kỹ năng sĩ quan bị giảm đi. Tiếp tục là nếu như mình triển khai thêm cô nàng nữ chiến binh thiết giáp thì lượng sát thương kỹ năng sĩ quan lại tiếp tục được giảm đi nữa. Như vậy các bạn có thể thấy rằng các sát thương kỹ năng sĩ quan bị giảm đi rất nhiều và giảm đồng đều cho tất cả các đơn vị pháo binh, chứ nó không chỉ giảm cho một đơn vị pháo cụ thể nào cả. Điều đó có nghĩa rằng là trong một tình huống quần chiến ở trong một pha giao tranh ở ngoài chiến trường thì chúng ta có rất nhiều người chơi cùng tham gia vào quá trình tấn công căn cứ, thì hai sĩ quan là ông chú Ivankov cộng với nữ chiến binh thiết giáp có khả năng giảm sát thương kỹ năng sĩ quan của tất cả các đơn vị pháo có mặt tham gia giao tranh trong cái thời điểm đó.
Bây giờ mình mở rộng hơn cái bài kiểm thử là thay vì học các kỹ năng tăng cường, kỹ năng sát thương sĩ quan thì mình sẽ cho học các kỹ năng khi tấn công vào công trình phòng thủ thì gây ra sát thương được nhiều hơn. Ví dụ như là kỹ năng số 2 của anh chàng Spanner. Ok. Rồi, ở đây thì trường hợp đầu tiên vẫn là kiểm thử gốc để lấy giá trị so sánh. Và trường hợp thứ hai, mình chưa học bất cứ một kỹ năng nào cả. Và trong căn cứ của kẻ thù có ông chú Ivankov cộng với nữ chiến binh thiết giáp, thì như các bạn thấy là lượng sát thương kỹ năng sĩ quan bị giảm đi rất là nhiều. Tiếp theo là mình sẽ cho đơn vị pháo thứ nhất học kỹ năng tăng cường sát thương khi tấn công vào công trình phòng thủ. Thì ngay lập tức là lượng sát thương kỹ năng sĩ quan cũng được tăng lên. Đó. Và trường hợp kiểm thử cuối cùng là mình cho cả đơn vị pháo thứ hai học cái kỹ năng tăng cường sát thương khi tấn công vào công trình phòng thủ thì đều thấy nó được tăng cái giá trị sát thương kỹ năng sĩ quan lên. Mình cũng chưa có nhiều điều kiện để đánh giá so sánh xem là với 40% sát thương kỹ năng sĩ quan nó tốt hơn hay là 25% sát thương khi tấn công vào công trình phòng thủ. Cái này thì dành cho các bạn có điều kiện mở rộng các bài test và tự mình kiểm thử nhé. Rồi, kết luận ở đây chúng ta đưa ra là gì? Chúng ta có mấy cái kết luận rất giá trị như sau. Cái thứ nhất là ông chú Ivankov có khả năng giảm được 40% sát thương kỹ năng của kẻ tấn công. Kết luận thứ hai là nữ chiến binh thiết giáp cũng có khả năng giảm được 30% sát thương kỹ năng sĩ quan của kẻ tấn công. Kết luận thứ ba là ông chú Ivankov và nữ chiến binh thiết giáp khi được đồn trú trong căn cứ thì lượng sát thương kỹ năng bị giảm đi, tổng lại là lên đến 70% sát thương kỹ năng sĩ quan bị giảm. Kết luận thứ tư là đối với những cái đơn vị tham gia vào tấn công một căn cứ mà không có học bất kỳ một kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan nào cả thì lượng sát thương gây ra bị giảm đi bởi cả ông chú Ivankov và nữ chiến binh thiết giáp là rất nhiều. Kết luận thứ năm là cái kết luận có giá trị nhất tính đến thời điểm hiện tại, có lẽ rằng là ông chú Ivankov và nữ chiến binh thiết giáp có khả năng giảm tất cả các sát thương từ kỹ năng của tất cả các kẻ địch đang tấn công vào căn cứ của các bạn. Đây là một cái kết luận cực kỳ có giá trị để các bạn làm tham khảo trong việc xây dựng đội hình phòng thủ căn cứ làm sao cho nó cứng hơn trước các cuộc tấn công của kẻ thù. Rồi, và một cái sự thật, ông chú Ivankov phải thực sự được đồn trú trong căn cứ thì nó mới hoạt động được cái kỹ năng đó. Ở đây có nghĩa là gì? Nếu như bạn chỉ triển khai ông chú Ivankov vào một đơn vị xe tăng, nhưng đơn vị xe tăng đó đang được tham chiến ở ngoài chiến trường chứ không còn nằm ở trong căn cứ nhé, mà kẻ địch nó tấn công căn cứ của các bạn, cái kỹ năng của ông chú Ivankov không có bất kỳ một tác dụng nào cả. Điển hình nhất ở trong phần chiến báo các bạn đang được xem ở đây là mình tăng cường học kỹ năng 40% sát thương kỹ năng sĩ quan cho đơn vị pháo, và ông chú Ivankov thì nằm ở bên ngoài, đang tham gia đánh nhau ở bên ngoài chứ không đồn trú ở trong căn cứ, thì lượng sát thương kỹ năng sĩ quan của đơn vị pháo này được tăng lên rất nhiều. Còn trong trường hợp thứ ba là mình cho ông chú Ivankov này quay trở lại căn cứ và đồn trú thì lập tức toàn bộ các kỹ năng mà mình học được đều đã bị triệt tiêu. Đây là một trong số những cái sự thật mà có lẽ khá là nhiều người cũng không để ý đến cái điều này. Đây chính là cái lưu ý cho các bạn để chúng ta có một cái căn cứ nó cứng cáp hơn nhé. Rồi, thế còn cô nàng nữ bá tước gai thì sao? Mình đã có một video kiểm thử về 3 cái sĩ quan này: nữ bá tước gai, ông chú Ivankov và nữ chiến binh thiết giáp, và đã có những phân tích rất kỹ để cho các bạn rồi. Nhưng dường như không có nhiều người xem hết video clip đó và nghe những gì mình phân tích. Thì ở đây mình đã viết ra dựa trên một cái chiến báo như thế này để các bạn có thể theo dõi. Chiến báo này là mình lấy được từ một thành viên ở trong diễn đàn Zalo của nhóm Hash Game and Fan. Thì anh chàng này đưa một cái chiến báo và rất là rõ để chúng ta có thể nhìn thấy ngay. Chiến báo này được diễn ra trong vòng 1 phút 12 giây với 19 người chơi. Hãy nhớ cái con số 19 người chơi. Và thời điểm diễn ra cái màn giao tranh này là 1 phút 12 giây. Và trong 1 phút 12 giây này, căn cứ này bị nổ tung. 1 phút 12 giây này mình quy đổi thành 72 giây và tương đương với 9 lần mà cô nàng nữ bá tước gai xuất skill, tức là tung ra các tấm khiên. Rồi, phần tiếp theo là gì? 2.54B là lượng sinh lực mà căn cứ nhận được, trong đó tổng lượng sinh lực nhận được thêm là 104,3%. Thì cái con số 4,3% này chính là lượng độ bền mà cô nàng nữ bá tước gai đã xuất skill để tạo ra khiên đấy. Thì cái khiên đó tương ứng với giá trị 4,3%.
Và với 4,3% này thì nó tương ứng với 104 triệu độ bền. Nhưng mà lưu ý là gì? 104 triệu độ bền này được tạo ra trong 9 lần xuất skill của nữ bá tước gai. Vậy là nếu như mà một lần xuất skill của bá tước gai nó sẽ chỉ đem lại có 11,5 triệu độ bền thôi. Vậy là gì? Với những cái căn cứ mà chỉ tồn tại đủ thời gian để xuất một lần skill của nữ bá tước gai thì lượng khiên đem lại nó có xứng đáng hay không? Đó. Và dĩ nhiên trong cái đội hình phòng thủ của chúng ta chỉ có 10 sĩ quan thôi. Vậy cô nàng này có xứng đáng nằm ở trong danh sách 10 sĩ quan cho phòng thủ căn cứ hay không? Hay thay vào đó chúng ta sẽ triển khai một sĩ quan chuyên về tấn công? Ok, đây là câu hỏi để ngỏ dành cho tất cả các bạn. Chúng ta tự mình cảm nhận xem liệu mình có nên đầu tư vào cô nàng nữ bá tước gai cho phòng thủ căn cứ hay không. Hay mình sẽ tập trung vào một sĩ quan chuyên về gây ra sát thương để tiêu diệt được nhiều kẻ địch hơn. Và tiêu diệt được nhiều kẻ địch hơn cũng đồng nghĩa rằng là căn cứ của bạn sẽ nhận được ít sát thương hơn và bạn cũng sẽ sống lâu hơn trong các pha giao tranh. Được nhá? Thì đây là toàn bộ những nội dung của bài kiểm thử mà mình đã cung cấp cho tất cả các bạn. Các bạn hoàn toàn có thể tua lại cái video clip này để xem lại các chiến báo và tự mình đưa ra các kết luận hợp lý. Và nếu như các bạn còn có bất kỳ một bài kiểm thử nào cần xác nhận thì hãy để lại ở phần bình luận và mình sẽ sắp xếp thời gian để thực hiện các bài kiểm thử đó cho các bạn. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video kiểm thử lần sau. Và đừng quên hãy cho HSGame một like, share và subscribe cái channel nhé. Rồi, goodbye, see you again.